Chào mừng các bạn nhỏ và ba mẹ đã quay trở lại với kênh Điểm 10 cùng bé. Ba mẹ có tin được không? Chỉ sau ít phút nữa thôi, các con sẽ không chỉ phân biệt được cặp anh em phụ âm ngờ đơn và ngờ ghép mà còn có thể tự mình đọc thật trôi chảy cụm từ bé, ngó, nghé, giỏ, cá, ngừ. Hôm nay cô sẽ bật mí bí quyết siêu cấp để các con không bao giờ bị nhầm lẫn và có thể đánh vần siêu tốc bộ đôi phụ âm ngờ đơn và ngờ ghép một cách dễ dàng nhất. Các con đã chuẩn bị sẵn sàng một đôi mắt tinh và một đôi tai thính để bắt đầu bài học ngày hôm nay chưa nào? Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Các bạn nhỏ ơi, tiếng Việt của chúng mình có 6 thanh: sắc, huyền, hỏi, ngã, nặng và thanh ngang. Tuy nhiên, thanh ngang không có dấu khi viết nên khi đánh vần chúng ta giữ nguyên giọng đọc bình thường của tiếng nhé. Bây giờ các con cùng cô ôn lại 5 dấu thanh còn lại nào. Dấu sắc là nét cao lên, giống như cái thang đang leo lên bầu trời vậy. Dấu huyền thì ngược lại nè, nó giống như cái cầu trượt đang trượt xuống thật êm ái. Dấu hỏi là một vòng xoắn nhỏ xíu, giống như tai của bạn nhỏ đang tò mò nghe ngóng điều gì đó. Dấu ngã giống như một con sóng biển đang nhấp nhô uốn lượn. Dấu nặng, cuối cùng là dấu nặng, nó giống như một viên đá tròn xoe bị rơi xuống đất. Các con ơi, một điều bất ngờ sẽ xảy ra khi ghép N và G lại với nhau. Chúng mình sẽ có bắt ngờ đấy. Hai anh bạn này đi cùng nhau để tạo nên âm ngờ. Đây sẽ là bạn ngờ đơn. Thế nhưng còn một điều đặc biệt hơn nữa, cũng là anh bạn ngờ nhưng kết hợp thêm chữ hờ. Chúng mình lại có chữ ngờ ghép đấy. Thật thú vị phải không nào? Ngờ a nga, ngờ a nga. Ngờ a nga, huyền ngà. Ngờ a nga, huyền ngà. Ngờ a nga, ngã ngã. Ngờ a nga, ngã ngã. Ngờ o ngo, sắc ngó. Ngờ o ngo, sắc ngó. Ngờ o ngo, huyền ngò. Ngờ o ngo, huyền ngò. Ngờ o ngo, ngã ngõ. Ngờ o ngo, ngã ngõ. Ngờ ô ngô. Ngờ ô ngô. Ngờ u ngu, hỏi ngủ. Ngờ u ngu, hỏi ngủ. Ngờ ư ngư. Ngờ ư ngư. Ngờ e nghe. Ngờ e nghe. Ngờ e nghe, sắc nghé. Ngờ e nghe, sắc nghé. Ngờ e nghe. Ngờ e nghe. Ngờ e nghe, nặng nghệ. Ngờ e nghe, nặng nghệ. Ngờ y ni. Ngờ y ni. Ngờ y ni, ngã nghĩ. Ngờ y ni, ngã nghĩ.
Để cô có thêm thật nhiều năng lượng làm video mới, ba mẹ và các con hãy bấm nút like, ngón tay cái, bình luận góp ý và chia sẻ video này giúp cô nhé. Các con nhớ bấm đăng ký vào chiếc chuông nhỏ xinh bên cạnh để là người đầu tiên vào lớp khi có bài mới nha. Các con ơi, hai anh em ngờ đơn và ngờ ghép có một bí mật rất quan trọng đấy. Gia đình bạn chữ ngờ đơn, bạn ngờ đơn sẽ đứng trước các nguyên âm như a, á, ớ, o, ơ, u, ư. Còn gia đình bạn chữ ngờ ghép lại chỉ thích đi với các nguyên âm e, i. Các con thấy không? Tuy phát âm giống nhau, nhưng mỗi bạn lại có sở thích kết bạn riêng. Chỉ cần nhớ đúng điều này, các con sẽ không bao giờ bị nhầm lẫn giữa ngờ đơn và ngờ ghép nữa. Nào, trước khi đến với phần ghép câu, bây giờ chúng mình cùng thi xem bạn nào có siêu trí nhớ nhé. Các con hãy nhìn lên màn hình và đọc lại theo cô thật to, thật dõng dạc một lần nữa nào. 1, 2, 3, bắt đầu! Ngờ a nga, ngờ a nga huyền ngà, ngờ a nga ngã ngã, ngờ o ngo huyền ngò, ngờ o ngo sắc ngó, ngờ o ngo ngã ngõ, ngờ ô ngô, ngờ u ngu hỏi ngủ, ngờ ư ngư, ngờ e nghe sắc nghé, ngờ ê nghe nặng nghệ, ngờ y nghi ngã nghĩ. Các con ơi, những chữ cái nãy giờ chúng mình học giống như những mảnh ghép vậy. Bây giờ hãy cùng cô ghép chúng lại với nhau để tạo thành những từ thật hay nhé. Sẵn sàng chưa nào? Cờ a ca sắc cá, ngờ ư ngư huyền ngừ, khờ o kho, cờ u cu hỏi củ, ngờ ê nghe nặng nghệ, cá ngừ kho củ nghệ. Bờ a ba huyền bà, ngờ y nghi hỏi nghỉ, ơ hỏi ở, gờ ê ghê sắc ghế, gờ ô gô ngã gỗ, bà nghỉ ở ghế gỗ. Chờ u chu sắc chú, ngờ e nghe sắc nghé, lờ ơ lơ, ngờ ơ ngơ, ơ hỏi ở, ngờ o ngo ngã ngõ, chú nghé lơ ngơ ở ngõ. Bờ e be sắc bé, ngờ o ngo sắc ngó, ngờ e nghe sắc nghé, di o do hỏi giỏ, cờ a ca sắc cá, ngờ ư ngư huyền ngừ, bé ngó nghé giỏ cá ngừ. Bờ e be sắc bé, ngờ e nghe, bờ a ba huyền bà, ca e kê hỏi kể, vờ e vê huyền về, ngờ e nghe sắc nghé, nhờ o nho hỏi nhỏ, bé nghe bà kể về nghé nhỏ. Chờ y chi nặng trị, ngờ a nga, bờ y bi nặng bị, ngờ a nga ngã ngã, ơ hỏi ở, ngờ o ngo ngã ngõ, nhờ a nha huyền nhà,
bờ A3 Huyền Bà. Chị Nga bị ngã ở ngõ nhà bà. Tuyệt vời! Vậy là cô trò chúng ta đã cùng nhau chinh phục tất cả các phần và từ mới của bài học ngày hôm nay rồi. Vì các con đã học rất giỏi và rất tập trung, cô quyết định tặng cho mỗi bạn một phiếu béo ngoan của kênh mình nhé. Các con nhớ đọc lại bài thường xuyên để thành thạo hơn nữa nha. Cô rất tự hào với các con. Nếu yêu thích video này, đừng quên tặng cô một nút like và bấm đăng ký kênh để không bỏ sót bất kỳ bài học nào mới của cô nhé. Nếu ba mẹ cảm thấy những bài giảng này thực sự hữu ích, giúp bé tiến bộ và yêu thích việc học tập, cô rất mong nhận được sự hỗ trợ nhỏ qua mã QR đang hiện trên màn hình hoặc qua số tài khoản cô để ở phần mô tả phía dưới. Việc ủng hộ sẽ là động lực lớn giúp cô cải thiện chất lượng nội dung và duy trì việc ra video đều đặn. Xin chân thành cảm ơn sự đồng hành và hỗ trợ quý giá của tất cả quý phụ huynh. Hẹn gặp lại ba mẹ và các bé trong bài học tiếp theo.